Vài ngày sau khi Trần Trí bị còng tay, một câu hỏi xuất hiện. Đó là bắt được Trần Trí rồi thì Campuchia đã hết lừa đảo hay chưa? Thì nói đến Trần Trí là phải nói đến Prince Group. Trước khi sụp đổ thì Prince Group của Trần Trí không xuất hiện trước công chúng như một tổ chức mờ ám, một tổ chức lừa đảo, mà ngược lại, nó lại là một biểu tượng của làn sóng đầu tư Trung Quốc kiểu mới tại Campuchia. Nhắc đến Prince Group là nhắc đến hình ảnh của một tập đoàn đa ngành phủ kín Campuchia bằng đủ thứ, từ ngân hàng, bất động sản, khách sạn, nghỉ dưỡng, casino cho đến thương mại điện tử và cả tài chính. Ở Phnom Penh thì cái tên Prince Group gắn liền với những tòa nhà văn phòng hiện đại, những dự án nhà ở cao tầng được quảng bá đó là tiêu chuẩn sống quốc tế. Quảng cáo kiểu này thì nghe rất là quen, ở Việt Nam hình như cũng có rất nhiều. Ở Sihanoukville, nơi từng được gọi là Macau thứ hai, dấu ấn của Prince Group hiện diện qua các khu phức hợp casino, khách sạn, căn hộ, những khối bê tông khổng lồ mọc sát bờ biển, đèn đuốc sáng rực ngày đêm mang lại cảm giác phồn hoa rất nhanh và cũng rất gấp. Trong hệ sinh thái đó thì Prince Bank, ngân hàng, được xem là trái tim. Với hàng chục chi nhánh trải khắp Campuchia, ngân hàng này không chỉ phục vụ các dự án của Prince Group mà còn hút tiền gửi của người dân, của doanh nghiệp và của các nhà đầu tư nước ngoài. Song song thì tập đoàn này còn nhảy vào bất động sản nghỉ dưỡng, quảng bá những dự án ven biển, những khu đô thị mới, những khu phức hợp all-in-one, nơi người ta có thể vừa ở, vừa ăn chơi, vừa đầu tư sinh lời. Những sự kiện ra mắt dự án thường được tổ chức rất hoành tráng, sân khấu lớn, khách mời đông, hình ảnh lãnh đạo tập đoàn đứng cạnh quan chức, thông điệp luôn luôn là đầu tư dài hạn, phát triển bền vững và đóng góp cho Campuchia. Chính cách xây dựng hình ảnh đó khiến Prince Group được nhìn nhận như một thế lực kinh tế thực sự, chứ không phải là một nhóm làm ăn chộp giật, mà sau này người ta mới biết đằng sau đó là lừa đảo. Nhiều người tin rằng đây là những tập đoàn kiểu Trung Quốc thế hệ mới, không chỉ mang tiền sang mà còn mang theo ngân hàng, bất động sản, du lịch, việc làm và cả những hoạt động tài trợ xã hội. Và vì vậy khi Trần Trí còn tự do, rất ít người tin rằng đế chế này là lừa đảo và rất ít người tin rằng nó có thể sụp đổ nhanh đến vậy. Nhưng rồi khoảnh khắc Trần Trí bị bắt đã chứng minh điều ngược lại. Gần như ngay lập tức, toàn bộ hệ thống đã phải tạm dừng. Các dự án bất động sản liên quan đến Prince Group bị Campuchia đình chỉ giao dịch và ngừng bán. Những khu nhà từng treo băng rôn quảng cáo rực rỡ thì im lìm, văn phòng thì đóng cửa, công trường thì tắt máy. Ngân hàng Prince, trụ cột tài chính của tập đoàn, bị đưa vào diện thanh lý, kéo theo tâm lý hoảng loạn của người gửi tiền và nhân viên. Các pháp nhân viên liên quan bị đóng băng tài khoản, đối tác ngừng hợp tác và chuỗi thanh toán bị cắt đứt. Chỉ trong vài ngày, một tập đoàn từng sống khỏe, từng khoe hàng chục tỷ đô la Mỹ rơi vào trạng thái tê liệt hoàn toàn. Nhân viên không biết ngày mai công ty có còn tồn tại được hay không, có được đi làm nữa hay không. Nhà đầu tư thì hoang mang lo sợ. Những công trình từng được xem là biểu tượng phồn hoa thì bây giờ chỉ là bê tông cốt thép lạnh lẽo. Sự sụp đổ nhanh đến mức nó tạo ra giống như là một giấc mơ. Hóa ra mọi thứ cũng chỉ là tồn tại ngày hôm qua và ngày hôm nay chẳng còn gì nữa. Nhưng với sự sụp đổ đó thì nó cho thấy điều gì? Nó lại cho thấy một điều ngược lại. Prince Group không sụp đổ vì yếu mà vì quá phụ thuộc vào một trung tâm quyền lực duy nhất. Khi Trần Trí biến mất khỏi bàn cờ, những dự án, ngân hàng, công trình hào nhoáng lập tức lộ ra bản chất mong manh của một đế chế được dựng lên bằng dòng tiền và niềm tin, được dựng lên bằng sự lừa đảo nhiều hơn là việc kinh doanh bền vững. Vậy Prince Group sụp đổ rồi, Trần Trí bị bắt rồi thì lừa đảo ở Campuchia liệu có sụp đổ theo hay không? Khi Prince Group bị sụp đổ thì mô hình ấy đã bị lột trần. Người ta mới nhìn thấy rõ ràng phía sau những tòa nhà sáng đèn đuốc là dòng tiền không minh bạch, là lừa đảo. Phía sau những buổi tiệc sang trọng là bọn rửa tiền. Phía sau những dự án bất động sản hoành tráng là những kịch bản lừa đảo được viết sẵn, chạy như là dây chuyền sản xuất. Prince Group sụp đổ không chỉ vì Trần Trí bị bắt mà vì cả thế giới bắt đầu nhìn thẳng vào mô hình này, không còn coi đó là đầu tư Trung Quốc tại Campuchia nữa mà phải gọi đúng tên, đó là tội phạm tài chính xuyên biên giới và lừa đảo công nghệ cao. Nhưng vấn đề thì nằm ở chỗ mô hình có thể bị đánh sập, còn những con người thì không tự tan biến. Những người từng viết kịch bản lừa đảo, từng huấn luyện nhân viên gọi điện dụ dỗ, từng vận hành sàn đầu tư giả, từng quản lý dòng tiền qua ví điện tử, từng canh chừng và cưỡng ép nạn nhân trong khu phức hợp, thì đa phần trong số này lại không biến mất cùng Trần Trí. Chúng chỉ mất đi một ông chủ lớn, mất đi một thương hiệu để che chắn, mất đi một người đứng ra để chịu rủi ro cho chúng. Nhưng chúng vẫn còn khả năng, chúng vẫn còn kinh nghiệm, chúng vẫn còn mạng lưới quen biết, chúng vẫn còn quan hệ ngầm, chúng vẫn còn đường dây chuyển tiền. Tất cả đều vẫn tồn tại. Và với những kẻ này, Trần Trí không phải là nguồn gốc của tội phạm, mà chỉ là kẻ tổ chức và phân phối lợi nhuận. Khi mà Trần Trí bị bắt thì chúng không tự hoàn lương, chúng chỉ tản ra nhỏ hơn, kín đáo hơn, thận trọng hơn và biết đâu đó còn nguy hiểm hơn.
Chính vì thế, nói thẳng và nói thật, thì cái việc Trần Trí bị bắt không đồng nghĩa với việc Campuchia hết lừa đảo. Nó chỉ có ý nghĩa là một đế chế lớn bị chặt đầu, một mô hình lộ liễu bị bóc trần. Nhưng những kẻ lừa đảo khác thì vẫn còn tồn tại, những đàn cá nhỏ hơn thì vẫn ở đó, vẫn lẩn khuất trong những vùng nước đục của Campuchia. Điều thay đổi lớn nhất sau vụ Trần Trí không phải là lừa đảo biến mất, mà là luật chơi thay đổi. Làm lừa đảo bây giờ tại Campuchia sẽ khó hơn, nguy hiểm hơn và tốn kém hơn. Không còn dễ dựng cả một tập đoàn hoành tráng, mở ngân hàng, mua bất động sản, bắt tay với quan chức, rồi ung dung đứng cạnh chụp ảnh. Nhưng cuộc chơi thì chưa kết thúc, nó chỉ chuyển sang một giai đoạn mới, âm thầm hơn, phân mảnh hơn và dai dẳng hơn. Chẳng thế mà hàng ngày chúng ta vẫn phải nghe những cuộc điện thoại lừa đảo từ Campuchia. Nhìn xa hơn và sâu hơn, muốn hiểu vì sao Trần Trí có đất sống, phải nhìn vào bối cảnh. Campuchia trong hơn một thập kỷ qua là quốc gia tăng trưởng rất nhanh, nhưng mà nền tảng pháp lý chạy chậm hơn là dòng tiền. Nói cách khác thì luật không theo được tiền. Campuchia có một vài yếu tố cực kỳ thuận lợi cho các mô hình xám, mà nói cách khác là bọn lừa đảo. Thứ nhất là vị trí địa lý thì nằm ở Đông Nam Á, gần Trung Quốc, không có biên giới trực tiếp nhưng vẫn là thuộc loại dễ di chuyển, dễ lập công ty. Thứ hai là chi phí thấp, đất rẻ, nhân công thì cũng rẻ, vận hành thì cũng rẻ. Thứ ba đó là luật pháp thì vẫn chưa thực sự hoàn thiện trong giai đoạn bùng nổ đầu tư. Khi dòng tiền từ Trung Quốc đổ sang, rất nhiều dự án được mở ra nhanh hơn khả năng kiểm soát. Ban đầu là casino phục vụ du khách, sau đó là cờ bạc online, rồi biến tướng thành lừa đảo tài chính, lừa đảo đầu tư, lừa tiền số. Những khu nhà kín cổng cao tường mọc lên, bên ngoài là mác công ty công nghệ, bên trong là nhà máy lừa đảo. Và Prince Group chỉ là tổ chức lớn nhất và nổi tiếng nhất trong số này mà thôi. Cho đến tận khi Trần Trí bị bắt thì người ta vẫn phải đặt một câu hỏi là Campuchia có từng không biết đến chuyện này hay không? Thực tế thì Campuchia không phải là không biết chuyện lừa đảo diễn ra ngay trên đất nước của mình. Ở Việt Nam chúng ta còn biết cơ mà. Vấn đề không nằm ở chỗ là biết hay không, mà nằm ở việc biết rồi thì xử lý như thế nào và xử lý tới mức nào. Trong nhiều năm, Campuchia ở vào một tình thế rất khó. Một mặt thì họ cần đầu tư nước ngoài, cần tiền, cần việc làm, cần tăng trưởng nhanh. Mặt khác thì liên tục chịu sức ép từ những cường quốc về chuyện lừa đảo xuyên quốc gia, cờ bạc online, buôn người núp bóng công ty công nghệ. Campuchia không ngồi yên, truy quét là có thật, đóng cửa là có thật, bắt người trục xuất cũng là có thật. Nhưng vấn đề là những mạng lưới này còn chạy nhanh hơn cả cách chính quyền Campuchia thực hiện những hành động của họ. Hôm nay bị đánh ở chỗ này, ngày mai dạt sang chỗ khác, bị đóng cửa một khu, lại đổi tên công ty, bị soi một pháp nhân, họ chia nhỏ cho mấy pháp nhân khác. Lừa đảo không đứng yên để chờ bị tiêu diệt mà có khi còn được báo trước để chạy. Nó biến hình rất nhanh và rất linh hoạt. Vì thế dù có làm mạnh thì nhiều khi vẫn chỉ là đập được phần nổi, còn phần chìm thì chưa thể nhổ hết ngay. Trường hợp của Trần Trí thì nó khác ở chỗ, đây không còn là chuyện riêng của Campuchia nữa. Khi Mỹ, Anh, Singapore và các nước khác cùng lúc vào cuộc thì Prince Group không chỉ bị nói là đáng ngờ mà bị đánh thẳng vào tiền và bị công bố đây chính là bọn lừa đảo. Tài sản bị phong tỏa ở nhiều nước, tiền mã hóa bị thu giữ, ngân hàng, bất động sản, công ty bị cắt khỏi hệ thống tài chính quốc tế. Đến lúc đó giữ Trần Trí còn lại không có lợi thế gì mà trở thành gánh nặng. Khi được yêu cầu dẫn độ thì Campuchia đứng trước một lựa chọn rất rõ. Giữ Trần Trí thì không được gì, còn rước thêm rắc rối ngoại giao và pháp lý. Thế nên Campuchia không thể và cũng không muốn giữ. Việc bắt và dẫn độ Trần Trí không chỉ là chuyện pháp luật mà là một quyết định thực tế và tỉnh táo. Hay là việc tước quốc tịch Campuchia của Trần Trí cũng mang một ý nghĩa rất rõ ràng. Nó giống như một lời nhắn gửi công khai. Quốc tịch Campuchia không phải là bùa hộ mệnh, tiền nhiều cũng không phải là lá chắn. Và Campuchia bây giờ cũng không sẵn sàng bảo kê cho cá nhân nào đó, dù kẻ đó từng giàu và có quan hệ rộng đến đâu. Nói cho đúng thì Campuchia đang cố gắng thoát khỏi cái mác điểm nóng lừa đảo, nhưng đây là việc khó và cũng khó làm trong ngày 1 ngày 2. Vụ Trần Trí cho thấy khi mọi giới hạn bị đẩy đến mức không thể chịu đựng được nữa thì Campuchia đã chọn đứng về phía hợp tác quốc tế. Nhưng nó cũng cho thấy một sự thật khác, muốn dẹp cái bọn lừa đảo xuyên quốc gia thì không chỉ cần biết, không chỉ cần đánh mà còn cần thời gian, áp lực không chỉ của phía Campuchia mà nhiều nước khác thì họ mới thực hiện. Thế nên bắt Trần Trí xong thì lừa đảo của Campuchia vẫn chưa hết đâu. Bởi vì lừa đảo của Campuchia, lừa đảo ở đây thì vận hành theo kiểu xuyên quốc gia, không phải là một ông trùm, một tổ chức hay là một địa điểm. Nó giống như một con bạch tuộc, khi bị cắt một cái xúc tu thì nó vẫn còn những cái xúc tu khác. Ngay sau khi Prince Group sụp đổ, nhiều nhánh nhỏ hơn đã tìm cách chuyển hoạt động sang khu vực khác, đổi tên pháp nhân, chuyển từ lừa đầu tư sang lừa tuyển dụng, hay từ tiền mã hóa sang ví điện tử, vân vân. Nói chung là chúng biến hình rất ghê, lừa đảo thì vẫn là lừa đảo. Điều đó khiến người ta hiểu ra một điều, vấn đề không nằm ở Trần Trí mà nằm ở những gì, ở những nơi đã cho phép Trần Trí tồn tại, và đó cũng chính là những vùng tối vẫn đang xuất hiện ở Campuchia. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.